Có lẽ video về Nha Trang là một trong những video nhận được sự chờ đợi nhiều nhất. Bằng chứng là tuần nào em cũng nhận được sự gợi ý về thành phố này. Rõ ràng đây là một đô thị rất đẹp, rất đáng chờ đợi. Trong một bài hát có tên là Gần lắm Trường Sa thì có câu: nơi thành phố này Trường Sa vẫn bên em, anh ơi có nghe lời người từ phố biển. Và phố biển ở đây chính là thành phố Nha Trang. Là một trong những hậu phương của quần đảo Trường Sa, Nha Trang nép mình bên bờ vịnh biển thuộc khu vực duyên hải Nam Trung Bộ, Việt Nam. Cách đảo Trường Sa lớn khoảng 498 km đường biển. Thành phố cách Đà Nẵng khoảng 527 km, cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 412 km đường bộ. Nha Trang cũng là cầu nối của khu vực Tây Nguyên và Biển Đông, cũng như giữa các tỉnh Nam miền Trung với nhau. Với khoảng cách từ đây tới các thành phố khác như là Quy Nhơn, Phan Thiết, Buôn Ma Thuột trên dưới 200 km. Nha Trang cũng nằm gần trung tâm của tỉnh Khánh Hòa, nằm giữa quân cảng Cam Ranh ở phía Nam, khu kinh tế Vân Phong ở phía Bắc, đèo Khánh Lê giáp với Tây Nguyên ở phía Tây. Địa giới hành chính thành phố giáp với thị xã Ninh Hòa ở phía Bắc, Duyên Khánh ở phía Tây, Cam Lâm ở phía Nam và phía Đông giáp Biển Đông. Hiện tại thì đây là thành phố loại 1 trực thuộc tỉnh Khánh Hòa và cũng là nơi đặt trung tâm hành chính và các dịch vụ công của tỉnh. Đồng thời là một trong những trung tâm kinh tế giáo dục của vùng duyên hải Nam Trung Bộ. Tuy nhiên, theo những quyết định của Thủ tướng Chính phủ thì đến năm 2030, Khánh Hòa sẽ trở thành thành phố trực thuộc trung ương tiếp theo của Việt Nam. Điều đó có nghĩa là Nha Trang có thể trở thành một quận trung tâm hoặc là một thành phố trực thuộc thành phố Khánh Hòa. Địa hình. Thành phố Nha Trang có diện tích 254,29 km². Nếu xếp các thành phố thuộc tỉnh của Việt Nam thành 3 phần theo diện tích thì Nha Trang thuộc nhóm các thành phố có diện tích lớn. Tuy vậy thì một phần không nhỏ diện tích này là các vùng đảo gần bờ, trong đó gồm các đảo Trí Nguyên, Hòn Tầm, Hòn Tre, Hòn Mung, đảo Khỉ, cùng với một số đảo đá khác chiếm tới hơn 15% diện tích của Nha Trang. Những hòn đảo này thì sắp xếp như là bình phong của thành phố. Địa hình bên phần đất liền của Nha Trang có phần giống với Quy Nhơn, với những vùng núi đồi phân tán, vùng chuyển tiếp và vùng đồng bằng hẹp. Nó được bao quanh bởi các ngọn núi ở phía Bắc và phía Nam, trước kia vốn chỉ được biết đến bởi người địa phương. Gần đây thì với sự phát triển của mạng xã hội, bỗng nhiên những dãy núi này trở nên rất nổi tiếng. Đó là núi Cô Tiên ở độ cao chừng 400 m, với 3 đỉnh nằm liền kề nhau, tựa như một hình dáng người phụ nữ xõa tóc và ngẩng mặt lên bầu trời. Hoàng Ngu Sơn, hay còn có tên gọi dân dã là núi Đồng Bò, là dãy núi nằm ở phía Nam, có độ cao lên tới 972 m. Hoàng Ngu Sơn được xem là nóc nhà của thành phố. Bên cạnh là núi Chính Khúc, cao 400 đến 500 m, và núi Hòn Rớ, cao trên dưới 300 m. Ngoài ra thì còn dãy núi liền kề với Diên Khánh và Ninh Hòa thì ít được biết đến hơn, có độ cao đến trên 500 m. Chạy giữa hai phần núi ở phía Bắc và phía Nam là con sông linh hồn của thành phố, là sông Cái Nha Trang, hay còn gọi là dòng sông Mẹ, bắt nguồn từ huyện miền núi Khánh Vĩnh, chảy về phía đông. Dòng chính đổ ra cửa Đại Cù Huân, hay còn được gọi là cửa lớn. Hai con sông khác có tên là sông Tắc và sông Quán Trường, chảy về phía đông nam, cùng đổ ra cửa Tiểu Cù Huân, hay còn được gọi là cửa Bé. Dòng chính tạo nên một dải đồng bằng hẹp có độ cao từ 2 đến dưới 10 m, kéo dài từ chân núi Cô Tiên đến chân núi Hòn Rớ. Đây là trung tâm dân cư của thành phố này. Sông cũng tạo nên những cồn đất, lớn nhất là cồn Ngọc Thảo và cồn Xóm Bóng. Từ trên các ngọn núi nhìn về dải đồng bằng trung tâm sẽ thấy địa thế của vùng đất Nha Trang đẹp đẽ không thua gì các điểm du lịch nổi tiếng khác ở khu vực Đông Nam Á. Các đơn vị hành chính. Hiện tại thì thành phố Nha Trang có 27 đơn vị hành chính trực thuộc, gồm 19 phường và 8 xã. Các phường nội đô phía nam sông Cái bao gồm Sương Huân, Vạn Thạnh, Vạn Thắng, Phương Sài, Phương Sơn, Lộc Thọ, Tân Lập, Phước Tiến, Phước Tân, Phước Hải, Phước Hòa, Phước Long, Vĩnh Nguyên, Vĩnh Trường. Trong đó Vĩnh Nguyên bao gồm tất cả các đảo lớn gần bờ. Các phường phía bắc sông Cái là Vĩnh Thọ, Vĩnh Phước, Vĩnh Hải, Vĩnh Hòa và phường ven đô Ngọc Hiệp, quản lý 2 phần đất hai bên bờ sông và cồn Ngọc Thảo. Các xã gồm Vĩnh Lương, Vĩnh Phương, Vĩnh Ngọc, Vĩnh Thạnh, Vĩnh Hiệp, Vĩnh Trung, Vĩnh Thái và xã Phước Đồng. Địa phương đang lên phương án sáp nhập giảm 5 phường xã. Có thể khi các bạn xem video này thì thành phố chỉ còn 22 đơn vị hành chính trực thuộc. Chiến địa vùng Cao Thara. Trong tổ chức nhà nước Champa, một kiểu liên bang đặc biệt, theo từng giai đoạn, phụ thuộc vào thực tế lãnh thổ và sự hưng thịnh của các tiểu quốc, hay còn gọi là địa khu, thì một tiểu quốc nhất định sẽ nắm vai trò là trung tâm chính trị hay là thủ đô của toàn vương quốc.
Có thể kể đến như là kinh đô Trà Kiệu, Quảng Nam, kinh đô Visaza hay Đồ Bàn, Bình Định. Trong suốt lịch sử của mình, Chăm Ba tham gia vào nhiều cuộc chiến với Phù Nam, Chân Lạp ở phía Nam, Đại Việt, Trung Hoa ở phía Bắc, thậm chí còn đối mặt với các vương quốc ở đảo Java. Cuối thế kỷ 16, trong khi lãnh thổ Đại Việt mở rộng đến Bắc đèo Cả, tức là ranh giới tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa bây giờ, thì Chăm Ba càng thu hẹp về phía Nam. Chỉ còn hai tiểu quốc là Kauthara, từ đèo Cả đến vịnh Cam Ranh, và Banduranga, tương đương với tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận bây giờ. Kinh thành Vijaya không còn, trung tâm chính trị buộc phải dời về phía Nam. Có người cho rằng ở xung quanh tháp Bà Nha Trang, nhưng người khác thì cho rằng ở Ninh Thuận. Người làm video thì không đủ căn cứ để tranh luận, nhưng Kauthara là một tiểu quốc có vị trí thuận lợi, nằm ở ngã ba giao thương, lại liên kề với Đại Việt, nên nghiễm nhiên trở thành vùng chiến địa. Lúc này thì phía ngoài đang diễn ra sự phân tranh quyền lực. Năm 1631, chúa Nguyễn cho lập sở đúc súng Đại Bác, mở trường bắn, trường tập voi tập ngựa. Cứ hàng năm tập luyện để phòng bị chiến tranh, chống chọi với họ Trịnh, nhưng cũng sẵn sàng tiếp tục mở rộng bờ cõi về phía Nam. Năm 1651, quốc vương Chăm Ba là Borome mất, Borop, tức là vua Bà Tắm, lên làm quốc vương kế nhiệm. Ông tăng cường củng cố thành lũy, căn cứ ở vùng Kauthara để đối phó với quân Nguyễn. Theo nghiên cứu của các tác giả đăng trên tạp chí khoa học Đại học Huế, cho rằng số quân đóng ở đây là khoảng 3.000 đến 4.000 quân. Hai bên xảy ra mâu thuẫn. Năm 1653, chúa Nguyễn sai Hùng Lộc thống lãnh 3.000 quân đi đánh. Tiến quân vượt đèo Hổ Dương, núi Thạch Bi, đánh thẳng vào thành. Nhân lúc đêm phóng lửa đánh gấp, kết quả hạ được thành. Vua Bà Tắm chạy thoát. Sách Đại Nam Thực Lục của Quốc sử quán Triều Nguyễn ghi rằng vua Bà Tắm sai con là Sát Bờ Ân mang thư xin hàng. Hùng Lộc đem việc báo lên, chúa y cho, khiến lấy sông Phan Rang làm giới hạn. Phía tây sông Phan Rang vẫn thuộc về Chiêm Thành, bắt giữ Lệ Cống. Điều đó có nghĩa là từ phía đông của sông Phan Rang trở về phía bắc đã trở thành lãnh thổ của chúa Nguyễn. Như vậy thì năm 1653 là cột mốc mà vùng đất ngày nay là Khánh Hòa được thành lập, đến nay cũng hơn 370 năm. Chúa Nguyễn cho lập ở đây Dinh Thái Khang, gồm hai phủ là phủ Thái Khang, tương ứng với huyện Vạn Ninh và thị xã Ninh Hòa ngày nay, và phủ Diên Khánh, tương ứng với thành phố Nha Trang, Cam Ranh, Diên Khánh, Cam Lâm, Khánh Vĩnh, Khánh Sơn và một phần phía bắc của tỉnh Ninh Thuận ngày nay. Sự hình thành Nha Trang. Tháng 10 năm 1832, vua Minh Mạng thực hiện cuộc cải cách hành chính quy mô lớn, cho thành lập 31 tỉnh trên toàn quốc. Vào thời điểm đó thì tỉnh Khánh Hòa gồm hai phủ, Diên Khánh và Ninh Hòa, chia thành 4 huyện, tỉnh lỵ đặt tại phủ Diên Khánh. Chưa rõ cụ thể ở vị trí nào, nhưng chắc chắn nằm ở trung tâm của đô thị Diên Khánh bây giờ. Các bạn đi ngang thì có thể thấy xung quanh nơi này vẫn còn có thành cổ, là thành cổ Diên Khánh. Khi đó thì Nha Trang vẫn là một vùng đất hoang vu nhiều thú dữ, thuộc huyện Vĩnh Xương, phủ Diên Khánh, cách tỉnh lỵ khoảng 10 km. Có thể thấy là đô thị Diên Khánh phát triển trước so với Nha Trang. Người làm video thì nghi ngờ rằng có hai vấn đề như thế này. Vấn đề thứ nhất có thể là do vùng Diên Khánh là vùng đất đai bằng phẳng, dễ phát triển giao thông hơn. Nhưng ở vùng đất cửa sông Cái, tức là Nha Trang, thì lại thuận lợi cho việc giao thương, đặc biệt là giao thương đường biển. Nên là cái vấn đề thứ hai có thể là biết đâu trước đây đã từng có những cái khu dân cư tiền bối rồi, từng sinh sống và buôn bán ở vùng cửa sông Cái. Nhưng mà do nhiều đợt chiến tranh có thể đã bị tàn phá rồi cũng nên. Cuối thế kỷ 19, thực dân Pháp đánh chiếm Khánh Hòa. Từ đó đến đầu thế kỷ 20, lúc này theo sự mở rộng dân cư thông thường thì người ta cũng dần dần nhận ra được vị trí quan trọng của Nha Trang. Cộng với cảnh quan của vùng vịnh biển nữa, thành ra các xóm làng mọc lên gần phía biển. Trong loạt bài nghiên cứu của tác giả Nguyễn Vĩnh Nguyên đăng trên báo Thanh Niên có dẫn lại quyển sách của một bác sĩ người Pháp đề tựa là On and Off Duty in An Nam, nói rằng Nha Trang vào năm 1904 như một làng chài, có khoảng 3.000 người. Ngoài người Việt thì thị tứ này còn có những hàng quán của người Hoa, có sự hiện diện khá rõ nét của người Chăm trong sinh hoạt và buôn bán hàng ngày. Đến năm 1924, nhận thấy Nha Trang ngày càng quan trọng, tương lai có thể phát triển thành trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa, vua Khải Định đã ban hành dụ được toàn quyền Đông Dương chuẩn y, thiết lập thị trấn Nha Trang. Địa phương chọn cột mốc này để đánh dấu sự hình thành đô thị của Nha Trang. Đến năm 2024 thì chính thức đã tròn 100 năm. Cái thú vị là thời Pháp thuộc thì chính quyền Pháp coi Nha Trang là tỉnh lỵ của tỉnh Khánh Hòa. Các cơ quan chuyên môn của chính quyền thuộc địa đều đặt tại Nha Trang. Tuy nhiên, các cơ quan thuộc triều đình nhà Nguyễn thì vẫn đóng ở thành Diên Khánh. Đầu thế kỷ 20, tại Nha Trang đã có khu chợ sầm uất bên cạnh đầm nước, gần cửa biển. Có bưu điện, tòa nhà hành chính, viện Pasteur, nhà thờ núi. Có trường Nam tiểu học dạy chữ quốc ngữ, vân vân.
Chúng ta có thể quan sát đây là bản đồ Nha Trang năm 1933. Ngày 15 tháng 3 năm 1944, thị xã Nha Trang chính thức được thành lập. Theo một cái nguồn tài liệu chưa kiểm chứng thì lúc này có khoảng 40.000 người. Đến khoảng những năm 1960, năm 1970, cũng theo tác giả Nguyễn Vĩnh Nguyên, vị thế Nha Trang bấy giờ được củng cố và chú trọng hơn, được xem là một trong 5 đô thị lớn nhất của miền Nam. Ngày 30 tháng 3 năm 1977, thị xã Nha Trang được nâng cấp lên thành thành phố trực thuộc tỉnh và là tỉnh lỵ của tỉnh Phú Khánh, bao gồm 2 tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa hiện nay. Năm 1989, tái lập tỉnh Khánh Hòa từ tỉnh Phú Khánh cũ, Nha Trang là tỉnh lỵ của tỉnh Khánh Hòa. Năm 2009, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định công nhận thành phố Nha Trang là đô thị loại 1. Rõ ràng chúng ta thấy thì khu vực đô thị này chỉ mới hình thành từ đầu thế kỷ trước mà thôi. Mà đến nửa đầu thế kỷ này, chúng ta đã thấy một Nha Trang như thế, quả là rất nhanh chóng và kỳ vọng sẽ có sự phát triển hơn nữa trong 10 năm tới đây. Thành phố chọc trời thứ 3 cả nước. Theo một thống kê không chính thức về số lượng tòa nhà cao trên 100m thì Nha Trang hiện có 46 tòa, xếp thứ 3 cả nước, chỉ sau Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta không bàn đến việc nhà cao tầng là tốt hay xấu, nhưng mà đó là một cái thông tin tham khảo để chúng ta hình dung về một địa phương nào đó, để thấy là mật độ xây dựng trên một phạm vi diện tích ở Nha Trang là rất cao. Các tòa nhà cao tầng ở Nha Trang chủ yếu là các tòa nhà khách sạn và các chung cư cao cấp, đa số được hoàn thành trong khoảng 10 năm trở lại đây. Diện mạo đô thị của Nha Trang có sự đối lập rõ rệt. Tính từ phía biển và đường Trần Phú trở vào phía trong thì 3 lớp nhà đầu tiên có sự hiện diện dày đặc của các tòa nhà cao tầng từ 20 mấy tầng trở lên, khá giống với khu ven sông của Sài Gòn. Còn từ đó trở về phía trong là những căn nhà thấp từ 3 đến 4 tầng trở xuống, lại khá giống với các khu vực quận Tân Phú và Tân Bình. Điểm tích cực ở diện mạo thành phố Nha Trang chính là sự kết hợp giữa cảnh quan thiên nhiên và đô thị. Với bờ biển trải dài, những dải cát vàng và làn nước biển trong xanh. Khu trung tâm có kiến trúc hiện đại với những khách sạn, resort sang trọng và các cơ sở dịch vụ tiện ích phục vụ cho du khách, tạo ra một cái sự pha trộn giữa địa thế tự nhiên và sự tiện nghi của một thành phố du lịch. Quảng trường biển, khu vực xung quanh tháp Trầm Hương, công viên biển Phù Đổng thuộc phường Lộc Thọ là những khu vực công cộng rộng rãi và là không gian diễn ra các hoạt động sinh hoạt thường nhật, cũng như rất hợp lý khi tổ chức các lễ hội văn hóa nghệ thuật biển của thành phố. Ngược lại thì khu cũ phía trong vốn là khu phát triển trước, vẫn để lại hệ thống đường cũ như trước đây. Nhưng hiện nay thì nhà cửa cũng đã đông lên, khiến cho nó có phần hơi chật hẹp, không tạo được sức hút đầu tư mới, thiếu sự hấp dẫn đầu tư khi mà người ta đã quá chú trọng vào mặt tiền bờ biển. Nếu hài hòa được giữa phía trong và phía ngoài nữa thì thành phố này phải nói là rất là tốt luôn. Mình cũng rất là thích khu mới phía bắc của Nha Trang. Từ phía bờ bắc sông Cái qua đèo Lương Sơn đến trung tâm xã Vĩnh Lương. Phải nói là quang cảnh thì nó thuận với mắt của mình. Những con đường uốn lượn quanh những ngọn đồi sát biển, không gian đô thị cũng dần mở rộng. Mãi đến sau này khi trở lại Nha Trang thì mình mới có dịp ra đây, mới thực sự thấy là Nha Trang rộng lớn đến mức nào. Hệ thống giao thông. Hệ thống giao thông của Nha Trang có sự phát triển đáng kể, nhất là trong vài năm gần đây. Các tuyến đường trục Bắc Nam quan trọng của thành phố là đường Trần Phú ở trung tâm phía nam sông Cái. Kéo dài lên bờ Bắc thì nó có tên là Phạm Văn Đồng, đường Lê Hồng Phong, Nguyễn Tất Thành và quốc lộ 1C đoạn từ đèo Rù Rì đến Bùng Binh Mã Vòng. Đây là một phần quốc lộ 1 đoạn vượt sông Cái có tên là cầu Xóm Bóng, kết nối Cù Lao Xóm Bóng với bờ Bắc của sông. Tiền thân cây cầu đã được đưa vào sử dụng từ năm 1969 và đã xuống cấp nên được thay thế bằng cầu Xóm Bóng mới, với chiều dài gần 330m, rộng 19m, 4 làn xe, được xây dựng mới nằm ngay vị trí cầu cũ. Chia sẻ lưu lượng đáng kể với cầu vượt sông còn lại là cầu Trần Phú, vốn đã gồng mình cho các phương tiện đi về phía bắc của thành phố. Các trục đường ngang đông tây quan trọng là đường Võ Nguyên Giáp nối trung tâm thành phố Nha Trang với Diên Khánh, tại một giao lộ mà người dân còn gọi là ngã ba Đà Lạt, được thông xe vào tháng 2 năm 2018 với tổng chiều dài 10 km, lộ giới 60m. Tuyến song song với đường này là đoạn còn lại của quốc lộ 1C từ Mã Vòng tới ngã ba thành Diên Khánh. Toàn tuyến 1C dài 17 km. Thực tế quốc lộ này đã được Bộ Giao thông Vận tải quyết định chuyển thành đường địa phương và bàn giao cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa quản lý. Trên phạm vi quốc gia thì Nha Trang có quốc lộ 1 kết nối với Phú Yên ở đầu phía bắc, với Ninh Thuận ở đầu phía nam. Đường mới quốc lộ 27C có điểm đầu tại ngã ba Đà Lạt, đường Võ Nguyên Giáp, nối Nha Trang với thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng, hay còn gọi là con đường nối biển và hoa. Quốc lộ này khá quanh co và ngoạn mục,
Có đoạn đi qua đèo Khánh Lê cao 1.700m, dài 33 km, là một trong những con đèo dài nhất ở Việt Nam. Hệ thống đường cao tốc cũng đã và đang được hoàn thiện. Mặc dù đều không nằm trong địa giới thành phố, nhưng mà có ý nghĩa quan trọng trong kết nối giao thông của thành phố này. Đường cao tốc Bắc Nam phía Đông qua tỉnh Khánh Hòa gồm 2 đoạn Vân Phong - Nha Trang đang triển khai và Nha Trang - Cam Lâm đã hoàn thành. Các tuyến nối duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên qua Khánh Hòa thì có 2 tuyến, Khánh Hòa - Buôn Ma Thuột, tuyến này đã được khởi công, và tuyến Nha Trang - Liên Khương đang trong quá trình lập dự án nhằm chia lửa với quốc lộ 27C. Trước đây thì sân bay Nha Trang nằm trên đường Trần Phú, nhưng vì sân bay này nằm ngay trung tâm thành phố, chiếm một diện tích khá lớn, kèm theo đó là những hạn chế phát triển quy hoạch, cơ sở hạ tầng, đường bay hẹp, không thích hợp cho việc máy bay hạ cánh. Nên từ năm 2004 đã chuyển ra một địa điểm mới, cách trung tâm 43 km về hướng Nam. Sân bay nằm trên địa bàn thành phố Cam Ranh, có tên chính thức là Cảng Hàng không Quốc tế Cam Ranh, ký hiệu là CXR. Tuy nhiên, nhiều hãng bay vẫn hiển thị tên không chính thức của sân bay này là sân bay Nha Trang. Từ đây về thành phố thì có nhiều phương tiện công cộng với mức giá hợp lý. Cùng với các sân bay ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng thì có lẽ sân bay Cam Ranh này cũng là một trong những nơi đón chuyến bay quốc tế nhiều nhất đến Việt Nam, với các đường bay thẳng tới nhiều thành phố ở Liên bang Nga, Trung Quốc, Thái Lan, Hàn Quốc, Kazakhstan, và sắp tới sẽ có thêm chuyến bay đi Mông Cổ. Nói về giao thông thì không thể không nói đến đường sắt và nhà ga Nha Trang. Đây là một trong những nhà ga đặc biệt, nằm trên đường Thái Nguyên, phường Phước Tân. Được khánh thành vào năm 1936 với sự hài hòa độc đáo của cảnh quan kiến trúc, ga Nha Trang được coi là ga đẹp thứ nhì ở Đông Dương thời đó, chỉ sau ga Đà Lạt. Hiện nay, ga Nha Trang là một trong những nhà ga chính trên tuyến đường sắt Bắc Nam, là nơi dừng đậu của tất cả các chuyến tàu thống nhất. Đường ray được thiết kế đặc biệt theo kiểu vòng cung. Thường thì khi vào các ga cục thì người ta phải đổi đầu kéo để tàu chạy ngược ra. Nhưng mà ở Nha Trang thì tàu có thể đi theo một vòng mà không cần phải thay đầu máy. Có lẽ ở Việt Nam thì chỉ có duy nhất Nha Trang là có kiểu thiết kế này. Ngoài các tàu Bắc Nam thì ở Nha Trang còn có một tàu riêng chạy cự ly ngắn giữa ga Nha Trang và ga Sài Gòn. Nhưng mà mình thấy thì không thích cái chuyến tàu này lắm, do là nó chạy chậm và phải tránh tàu khác. Ngoài ra thành phố còn có các bến cảng nối các đảo gần bờ, chủ yếu phục vụ cho du khách tới tham quan các đảo trong vịnh Nha Trang. Kinh tế. Khánh Hòa là xứ trầm hương, non cao biển rộng người thương đi về. Khánh Hòa là một trong những vùng trồng trầm nổi tiếng nhất ở Việt Nam. Đó là lý do tại sao ở giữa trung tâm thành phố Nha Trang có biểu tượng tháp trầm hương. Thực ra thì trầm trồng nhiều là ở thị xã Ninh Hòa, huyện Vạn Ninh, huyện miền núi Khánh Vĩnh. Còn ở thành phố thì không còn nhiều không gian lắm. Sau khi được sản xuất thì một phần không nhỏ trầm hương sẽ được mang về Nha Trang để thuận tiện cho việc tiếp cận với người mua. Ngoài trầm hương thì yến xào Khánh Hòa cũng từ lâu đã trở nên nổi tiếng với chất lượng thượng hạng. Theo một thống kê trên báo Nhân dân thì Việt Nam hiện có khoảng 50 đảo yến, trong đó riêng Khánh Hòa đã có tới 33 đảo với 173 hang có chim yến sinh sống, chiếm tới hơn 70% tổng sản lượng yến xào thiên nhiên của cả nước. Mình không chắc, nhưng nhiều khả năng thì hai lĩnh vực sản xuất, buôn bán trầm hương và yến xào ở Nha Trang thì được xếp vào ngành công nghiệp chế biến và thương mại, chứ không phải là ngành nông nghiệp hay là lâm nghiệp. Ở thành phố Nha Trang thì tính chung tỷ trọng hai ngành dịch vụ và công nghiệp xây dựng thì đã chiếm tới hơn 95% trong cơ cấu kinh tế. Trong đó thì thương mại dịch vụ là có đóng góp nhiều nhất. Trong khu vực thương mại dịch vụ thì du lịch là ngành mũi nhọn. Khách đến Nha Trang thì áp đảo so với các địa phương khác trong tỉnh. Theo báo cáo mới đây của thành phố, tính chung 11 tháng đầu năm nay, doanh thu du lịch của Nha Trang đã đạt gần 23.000 tỷ đồng, với số lượng khách lưu trú đạt gần 5 triệu lượt người. Trong đó thì khách quốc tế đạt gần 1.400.000 lượt người. So với các địa phương khác thì du lịch Nha Trang phục hồi rất là nhanh. Nha Trang không phải là vùng công nghiệp trọng điểm của tỉnh Khánh Hòa, nhưng mà cũng có các doanh nghiệp sản xuất và chế biến. Các cơ sở tiểu thủ công nghiệp chủ yếu là các ngành chế biến thực phẩm, thuốc lá, dệt may, đóng tàu. Giá trị sản xuất công nghiệp của Nha Trang chiếm 32,1% giá trị công nghiệp của toàn tỉnh. Thành phố có một số làng biển ở Hòn Rớ và Vĩnh Lương. Hoạt động nuôi thủy sản lồng bè cũng rải rác ở một số đảo trong vịnh Nha Trang, chủ yếu là nuôi tôm hùm, cá bớp, cá hồng, vân vân. Tuy nhiên, ngành nông lâm thủy sản cũng không phải là thế mạnh, đóng góp chưa tới 5% cơ cấu kinh tế của thành phố và có xu hướng giảm. Một số cơ sở đã được di dời hoặc bắt đầu gắn với hoạt động du lịch trải nghiệm. Video vẫn còn nhiều nội dung hay ở phía trước, nhưng xin được tâm sự với khán giả. Mọi người có thể thấy video này bình thường thôi, nhưng mà về phương diện nội dung, nó đã tốn thời gian của mình hơn cả việc làm một khóa luận tốt nghiệp. Thành ra những động viên của anh chị là rất là quý báu, bằng cách hãy nhấn đăng ký.
Trước đây thì có một cái video mình đã nhận được tới 40.000 lượt đăng ký. Hy vọng video này sẽ vượt qua kỷ lục đó. Dân cư và tín ngưỡng. Ước tính dân số toàn thành phố hiện tại là khoảng 500.000 người, tức là một đô thị nửa triệu dân rồi đó hang. Mật độ dân số khá cao, tại các phường trung tâm có thể lên tới hơn 30.000 người trên 1 km vuông. Dự báo đến năm 2030, thành phố sẽ có quy mô dân số khoảng 640.000 người. Dân số thành phố Nha Trang phần lớn là người Kinh, ngoài ra có khoảng 1 đến 2.000 người Hoa và một số người Chăm, Rắc Lây. Căn cứ vào lịch sử thì người Nha Trang cũng có thể là hậu duệ của các lớp dân vùng Nam Ngãi, Bình Phú thời chúa Nguyễn. Năm đó thì khi mà Dinh Thái Khang được lập thì bằng những chính sách ưu đãi của chúa Nguyễn đối với vùng đất mới, đông đảo người Việt chủ yếu là các binh lính đồn trú cùng các gia đình của họ từ vùng Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên chuyển vào sinh sống. Các bạn ở Nha Trang thì có thể về đó để kiếm ông cố ông sơ nha, mới chơi thôi. Trong những năm gần đây thì trên địa bàn thành phố cũng có một vài nhóm người nước ngoài sinh sống và làm việc thường xuyên. Một số ít trong số họ hiện đã định cư lâu dài và nhập quốc tịch Việt Nam. Có một điều rất hay và lấy làm thú vị, đó là về một nét tín ngưỡng của người Nha Trang. Mình sẽ được phép trình bày hơi dài một chút. Giả sử truyền rằng hàng ngàn năm trước tại vùng đất mà ngày nay là Khánh Hòa, người dân còn nghèo khổ, cơm không đủ no, áo không đủ mặc. Bà Thiên Nghi Anna, người ẩn mình trong khúc gỗ Kỳ Nam, đã dạy cho họ cài cấy, kéo sợi, dệt vải và đưa ra những luật lệ lễ nghi. Từ đó ruộng nương được mở rộng, đời sống dân chúng ấm no, hạnh phúc, có cơm ăn, áo mặc, thiên nhiên thuận hòa. Câu chuyện đã được khắc tại Am Chúa, tức là nơi tương truyền bà Giáng Thế, ngày nay thuộc Diên Khánh, cách trung tâm Nha Trang khoảng 13 km về phía tây bắc theo đường chim bay. Và tại Văn Bia trong quần thể Tháp Bà Nha Trang. Truyền thuyết đã được ông Phan Thanh Giảng, vị quan thượng thư bộ lễ dưới triều Nguyễn, ghi chép, biên soạn và cho khắc bia. Ghi chép cũng nói rằng, để nhớ công ơn bà, nhân dân đã tạc tượng vào năm 817, tức là thuộc thế kỷ thứ 9. Đối chiếu với lịch sử thì nó thuộc thời kỳ Chăm Ba. Tuy nhiên, theo những nhà nghiên cứu về văn hóa Chăm thì không hẳn là như vậy. Con người vào thời Chăm Ba chịu ảnh hưởng của các tôn giáo có nguồn gốc từ Ấn Độ. Khi xây dựng tháp tại Nha Trang, nguyên thủy chính là tháp thờ thần Parvati, vợ của Shiva, tức là thần hủy diệt vô minh. Trên các bia ký lưu lại ở tháp, nếu ghi bằng chữ Phạn cổ thì tên của bà là Paravati Kautherevati, và ghi bằng chữ Chăm thì có tên gọi đầy đủ là Giang Bo Inu Nara, nên chúng ta còn gọi tháp bà là tháp bà Bo Naga. Theo đó thì Giang là thần, Bo là tôn kính, là ngài, Inu là mẫu, là mẹ, Naga là xứ sở, đất nước. Nói tóm lại là đức thần mẹ của xứ sở. Bà vừa được tôn là thổ mẫu, vừa là nông thần. Câu chuyện ở dưới là nhìn nhận theo văn hóa Chăm, còn câu chuyện ở trên là cách nhìn của người Kinh và các nhóm dân khác. Tuy có sự khác biệt, nhưng nó đã thể hiện một hiện tượng thú vị mà người ta gọi đó là sự giao lưu và tiếp biến văn hóa giữa các cộng đồng trong một khu vực địa lý. Nó có một cái giống nhau, đó là điều thể hiện rõ tín ngưỡng thờ mẫu của các dân tộc Đông Á, Đông Nam Á. Nhiều người ở Nha Trang và một số cư dân khác ở Nam miền Trung, dù ít dù nhiều và dù niềm tin không hẳn giống nhau, nhưng họ có một niềm tin tín ngưỡng đối với vị nữ thần ở Tháp Bà. Nhiều người sẽ đến đây để mà cầu thuận lợi trong việc làm ăn và cuộc sống. Theo Trung tâm Bảo tồn Di tích tỉnh Khánh Hòa, thì từ những ngày vía bà, theo cách gọi của người dân địa phương, mùng 8, 18, 28 âm lịch hàng tháng, đến ngày Thay Y hàng năm, ngày 20 tháng 3, 20 tháng 12 và 12 tháng 7 âm lịch, cho đến đêm giao thừa và 3 ngày Tết Nguyên Đán, Tháp Bà trở nên tấp nập hơn bao giờ hết. Riêng ngày lễ hội diễn ra từ 20 đến 23 tháng 3 âm lịch hàng năm đã trở thành ngày hội của không chỉ người dân Khánh Hòa mà còn cả khu vực miền Trung và Tây Nguyên. Đối với những người làm trầm ở Khánh Hòa, người ta tôn bà là bà tổ của ngành trầm hương, vì tin rằng bà Thiên Nghi Anna đã có công nhấn chìm một đoàn thuyền của quân xâm lược nước ngoài ngay trước cửa sông Cái. Hồn bà nhập vào cây gió bầu, cho ra trầm hương và kỳ nam quý giá. Người làm trầm chọn ngày 2 tháng 3 âm lịch hàng năm là ngày giỗ tổ ngành trầm hương. Du lịch. Nha Trang có hình thái thời tiết điển hình là nắng và hơi nóng một chút. Nhưng mà đối với một thành phố biển như Nha Trang thì không nắng họ mới sợ thôi. Số giờ nắng trong năm là khoảng 2.500 giờ, đồng thời lượng mưa trung bình ở Nha Trang là thấp. Kế hoạch du lịch ở đây có thể tiến hành suốt cả năm, nhưng mà tốt nhất vào khoảng từ tháng 12 năm trước đến tháng 8, tháng 9 năm sau. Những nước có nhiều khách du lịch đến với Nha Trang là Hàn Quốc, Trung Quốc, Liên bang Nga và một số nước châu Âu. Lợi thế của Nha Trang là thời tiết ấm áp quanh năm.
Khi mà các nước ôn đới bước vào mùa đông và mùa xuân thì ở đó khá lạnh, thành ra họ sẽ chọn đến những vùng ấm hơn để nghỉ dưỡng và tận hưởng không khí của một vùng biển nhiệt đới. So với các địa phương khác trong nước thì Nha Trang khá quy củ trong cách tổ chức du lịch, giá cả phần lớn được niêm yết, hình thức du lịch cũng rất đa dạng. Người lớn đi theo cách người lớn, gia đình đi theo cách của gia đình. Những bãi biển ở Nha Trang thường có khách đến rất là sớm, tầm khoảng 3 giờ chiều là đã có người ra biển và tầm khoảng 4 giờ rưỡi chiều về tối là bắt đầu đông đúc. Lúc này thì mới thấy những cái tòa nhà cao tầng có tác dụng. Dãy nhà cao chắn phía tây của bờ biển, thành ra khi mà trời ngã về chiều thì là một cái dãy dọc bờ biển được che mát một cách ngẫu nhiên. Du khách có thể chọn bãi biển dọc theo đường Trần Phú, gần tháp Trầm Hương, quảng trường biển hoặc là bãi biển ở Hòn Chồng, ở phía bắc thành phố. Bãi biển trung tâm thì thường có lẽ là bãi biển của du khách nhiều hơn, còn đối với người địa phương có vẻ họ thích đến cái chỗ Hòn Chồng hơn. Những cái tour du lịch chắc chắn phải đưa bạn đến thăm tháp Bà Ponagar. Một phần là vì sức mạnh niềm tin tín ngưỡng trong dân gian đã nêu lúc nãy, và cũng một cái nữa đó là sự uy nghi của kiến trúc đền tháp. Tháp nằm ở bờ bắc sông Cái trên ngọn đồi Cù Lao. Từ đây thì có thể mở ra góc nhìn về các vùng đô thị của thành phố Nha Trang. Đây là công trình tiêu biểu đặc sắc của nghệ thuật kiến trúc và điêu khắc của dân tộc Chăm. Hàng năm vào các ngày vía và ngày lễ thì sẽ có thể chiêm ngưỡng được những nghệ nhân Chăm múa bóng rổi. Đặc biệt những nghệ nhân thường xuất thân ở Cù Lao ở giữa sông Cái, ngay cạnh tháp Bà. Chính vì thế mà nó được đặt tên luôn là Cù Lao Sớm Bóng. Một công trình lịch sử khác của Nha Trang đó là nhà thờ Chánh tòa Nha Trang. Ngày trước cư dân thưa thớt, khi các cơ sở chính quyền được thành lập để đáp ứng nhu cầu sinh hoạt tôn giáo của công chức cùng một số người dân địa phương thì Pháp đã cho xây dựng một số nhà nguyện nhỏ trên bờ biển. Thời gian qua đi thì cư dân càng ngày càng tăng. Năm 1928, nhà thờ Nha Trang được xây dựng ở độ cao 12 m trên đỉnh đồi Hoàng Lân, với lối kiến trúc giống như các nhà thờ Công giáo phương Tây, đồng thời được xây dựng phần lớn là bằng đá. Thành ra, nhà thờ trăm tuổi này còn được gọi là nhà thờ đá hoặc nhà thờ núi Nha Trang. Có tuổi đời không kém, thậm chí là còn lâu hơn, là công trình Phật giáo chúng ta đang thấy trên màn hình. Đó là chùa Long Sơn, ngôi cổ tự có từ cuối thế kỷ 19. Tôi nghĩ hồi đó đây là khu vực hẻo lánh, giờ đây thì nó đã nằm giữa trung tâm phố thị rồi. Ngoài việc là ngôi chùa cổ nổi tiếng nhất của tỉnh thì ở đây còn có tượng Phật Thích Ca cao 21 m, từng được ghi vào sách kỷ lục Việt Nam là tượng Phật Thích Ca ngoài trời lớn nhất ở Việt Nam. Du khách cũng có thể tham quan Viện Hải Dương học Nha Trang. Với bề dày lịch sử hơn một thế kỷ, Viện Hải Dương học Nha Trang được thành lập bởi người Pháp vào năm 1923. Đây là một trong những nơi nghiên cứu biển và đại dương cũng như sự đa dạng sinh học biển đầu tiên ở Việt Nam. Từ đây thì các nhà khoa học Pháp và Việt cũng tiến hành nghiên cứu về Trường Sa và Hoàng Sa trên nhiều khía cạnh. Ngày nay thì ở đây trưng bày nhiều bản đồ và bằng chứng lịch sử chủ quyền các đảo ở Biển Đông. Bảo tàng của Viện Hải Dương học cũng sở hữu một bộ sưu tập đồ sộ đặc trưng cho hệ sinh thái biển với khoảng 4.000 loài sinh vật. Nha Trang cũng là địa điểm vui chơi và thưởng thức ẩm thực lý tưởng. Thành phố có nhiều quán bar, có những quán bar trong nhà và ngoài trời, trên sân thượng và dưới lòng đất. Các bạn có thể đi dọc đường Trần Phú và lựa chọn một vài nơi hợp lý. Ẩm thực cũng đa dạng với các món hải sản, đặc biệt là các món làm từ sứa. Thành phố cũng có nhiều tiệm bán nem nướng lâu đời. Mặc dù nem nướng thì xuất phát ở Ninh Hòa, ở phía bắc so với Nha Trang, nhưng mà đến Nha Trang thì nó lại trở nên phổ biến vì dễ tiếp cận với khách du lịch hơn. Vùng hải đảo ven bờ Vịnh Nha Trang sẽ dành cho những ai yêu thích biển đảo. Bạn có thể đến bến tàu Cầu Đá và lựa chọn cụm đảo phía nam, hoặc bến tàu Long Phú để đến các đảo nhỏ hơn ở phía bắc, thăm các làng chài và các bãi biển hoang sơ. Các đảo như Hòn Tre, Hòn Tầm, đảo Trí Nguyên có các dịch vụ như là tắm bùn, golf, lặn biển hoặc ghé thăm các làng bè tôm hùm. Ngoài ra, ở Nha Trang phải nói còn nhiều hoạt động đáng trải nghiệm như là leo núi, đi xe đạp đang nổi lên gần đây. Lý tưởng nhất là về vùng núi ở ngoại ô phía bắc so với thành phố, với các cung đường ven biển đẹp như tranh vẽ. Núi Cô Tiên là một ngọn núi cao phía bắc thành phố, mang hình dáng của một người phụ nữ đang nằm với 3 đỉnh tương ứng với phần đầu, ngực và chân của một cô tiên. Gắn với câu chuyện nhân gian truyền miệng là cô tiên đã nằm xuống sau khi chiến đấu với thủy quái dưới biển để bảo vệ đời sống của người dân. Ngày nay thì núi Cô Tiên là một địa điểm cắm trại và luyện tập thể dục thể thao quen thuộc của người dân địa phương. Có thể sẽ cảm nhận được quang cảnh trong lành và yên bình trong một nhịp sống ồn ào của thành phố biển. Theo quy hoạch của tỉnh Khánh Hòa đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, thì đến năm 2030, tất cả các huyện của tỉnh, từ miền núi đến hải đảo, đều sẽ trở thành đô thị loại 5 trở lên. Và sẽ có 2 đô thị loại 1 là Nha Trang và đô thị Cam Lâm.
Trong đó, Nha Trang vẫn sẽ là đô thị hạt nhân, Cam Ranh là đô thị du lịch logistics, Cam Lâm sẽ trở thành đô thị sân bay hiện đại, sinh thái đẳng cấp quốc tế, Vạn Ninh sẽ trở thành đô thị du lịch biển cao cấp, Ninh Hòa là đô thị công nghiệp, Diên Khánh là đô thị sinh thái, văn hóa truyền thống, Khánh Sơn, Khánh Vĩnh là các tiểu đô thị sinh thái núi rừng, Trường Sa là một trung tâm phát triển trên biển. Còn về phương án phát triển đô thị hướng tới thành phố trực thuộc Trung ương, có một số đề xuất. Sở Xây dựng Khánh Hòa từng đề xuất phương án thành phố trực thuộc Trung ương Khánh Hòa sẽ được tổ chức thành 10 đơn vị hành chính cấp huyện. Theo đó thì sẽ thành lập 2 quận trên cơ sở diện tích của thành phố Nha Trang hiện tại, lấy sông Cái làm ranh giới, có thể lấy tên là quận Vĩnh Xương và quận Nha Trang. Cùng với đó là 2 thành phố Cam Ranh, Cam Lâm, 3 thị xã Ninh Hòa, Diên Khánh, Vạn Ninh, 3 huyện Khánh Sơn, Khánh Vĩnh và huyện đảo Trường Sa. Phương án khác là tổ chức thành 9 đơn vị hành chính, bao gồm thành phố Nha Trang, 2 quận Cam Ranh và Cam Lâm, 3 thị xã Ninh Hòa, Diên Khánh, Vạn Ninh, cùng 3 huyện là Khánh Sơn, Khánh Vĩnh, Trường Sa. Hồi tháng 9 rồi thì trên báo Kinh tế và Đô thị có dẫn thông tin nói rằng Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa ưu tiên phương án thứ 2. Tuy nhiên thì tôi nghĩ vấn đề này sẽ còn được tiếp tục bàn bạc trong những năm tiếp theo. Từ một vùng đất được kể trong truyền thuyết là hàng vi cơ cực, hơn 1.000 năm sau, một vùng đô thị rộng lớn ở Nam miền Trung đang được hình thành, nơi có những dãy cao ốc chọc trời cạnh biển Đông. Nha Trang vẫn đang cho thấy đây là một điểm thu hút du khách hàng đầu của Việt Nam và là một địa điểm đáng ghé thăm ở Đông Nam châu Á. Xin cảm ơn anh Trần Hoàng, công ty du lịch Hoàng Tour, fanpage Nha Trang trong tôi, chị Nghi Phương, kênh YouTube Kiên Giang Land cùng các đơn vị và các cô chú đã hỗ trợ thực hiện video này. Rất mong quý khán giả mới lẫn quý khán giả lâu nay hãy dành thời gian đăng ký kênh và bình luận cho vui nha. Xin chân thành cảm ơn.